Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất thì theo như lịch của cảng hàng không thì có rất là nhiều máy bay quân sự đến và đi, nhưng mà hiện tại thì tất cả các chuyến bay đang delay rất là sâu rồi, đến tối mới tới cơ. Thì thôi thì cùng mình đi tìm hiểu xem vào buổi chiều ngày hôm nay thì các chuyến bay đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất có gì đặc biệt không nhé. Còn bây giờ thì đi thôi. Và bây giờ chúng ta có một chiếc Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air đang trên đường băng 25 trái. Và chiếc máy bay này sẽ khởi hành từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Nội Bài. Và bây giờ chiếc máy bay được lệnh khởi hành rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và một điểm lưu ý là hãng hàng không Vietjet Air vẫn đang làm thủ tục tại nhà ga T1 nha mọi người. Nên thế mọi người đi hãng hàng không này thì nhớ là hãng hàng không này làm ở nhà ga T1. Còn tất cả các hãng hàng không nội địa khác đều đã chuyển qua nhà ga T3 rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác của hãng hàng không đến từ Trung Quốc. Và chiếc Qingzhou Airlines này là Airbus A320neo. Chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái nhưng mà dừng chờ một chiếc máy bay khác về hạ cánh. Và chiếc máy bay của chúng ta đang phải dừng chờ một chiếc máy bay của hãng hàng không Scoot từ sân bay Changi về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Đây là một chiếc Airbus A320. Và hãng hàng không Scoot là hãng không giá rẻ đến từ Singapore. Và chiếc máy bay đã hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất. Và hãng hàng không Scoot này cũng có rất là nhiều chuyến bay đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất. Nhưng mà giá vé thì với mình không rẻ một chút nào đâu. Còn bây giờ thì chiếc máy bay Airbus A320 của Qingzhou được lệnh cất cánh. Và mọi người thấy không, chiếc Airbus A320neo thì nhìn nó ngắn rất là dễ thương đúng không mọi người. Nhưng mà đây là dòng Airbus, còn dòng Boeing thì chúng ta có Boeing 737-700 ngay phía sau đây của Ruli Airlines, một hãng hàng không đến từ Sơn Đông Trung Quốc. Và mọi người biết không, chiếc máy bay Boeing 737-700 chiều dài chỉ có 33,6 m thôi nha. Sức chứa thì khoảng từ 126 đến 139 khách tùy cấu hình cabin. Và bây giờ thì chiếc máy bay của chúng ta được lệnh lên đường băng 25 trái và sẽ khởi hành. Và mọi người thấy không, cái dòng máy bay nhỏ nhỏ như thế này nhìn ngoài đời rất là đẹp luôn. Và bây giờ thì chiếc máy bay Ruli Airlines được lệnh khởi hành rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và Ruli Airlines này cũng là một hãng không giá rẻ đến từ Trung Quốc. Và hiện tại thì các hãng không Trung Quốc đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất cũng rất là nhiều. Và đặc biệt hơn thì họ sử dụng những dòng máy bay rất là đặc biệt như Airbus A320neo hay là Boeing 737-700 cũng vậy. Và
Bây giờ thì chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay khác, Airbus A320 của hãng hàng không Viettravel Airlines. Chiếc máy bay nổi bật với màu vàng đặc trưng, và bây giờ chiếc máy bay sẽ phải dừng chờ một xíu để chờ một chiếc máy bay khác về hạ cánh. Đó là chiếc Airbus A321 của hãng hàng không Vietjet Air. Và hãng không Vietjet Air thì hiện tại rất là nhiều máy bay Airbus A321 luôn, và họ còn có đơn đặt hàng rất là lớn với dòng máy bay Airbus A321 này. Bây giờ thì chiếc máy bay đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì đường băng 25 trái, chiếc máy bay Airbus A320 của hãng không Viettravel được lệnh cất cánh. Và hãng không Viettravel Airlines thì có hai chiếc máy bay màu vàng này, một chiếc Airbus A321 và một chiếc Airbus A320 này. Và bây giờ thì ngay phía sau đó là chiếc Airbus A321 của hãng không Corona được lệnh lên đường băng 25 trái. Và hãng không Corona thì bay xen kẽ, dạo này thì đang thấy bay xen kẽ giữa Airbus A321 và 330 tùy hôm nha. Nhưng mà thường thì đa số sẽ sử dụng dòng máy bay Airbus A321, và chiếc máy bay được lệnh lên đường băng 25 trái và dừng chờ. Và chiếc Airbus A321 này đang phải dừng chờ để chờ một chiếc Airbus A350-900 của China Southern Airlines bước vào hạ cánh. Và chiếc máy bay này đặc biệt ở một chỗ, nó có màu sơn quảng cáo cho rượu Mao Đài. Đây là quốc tử của Trung Quốc. Và bây giờ chiếc máy bay hạ cánh. Và mình để ý là các hãng không Trung Quốc thì thường họ quảng cáo rượu trên thân máy bay rất là nhiều luôn á. Như nhiều hãng không khác cũng có đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất thì họ cũng có quảng cáo rượu trên thân máy bay luôn. Còn bây giờ thì chiếc Airbus A321 của Corona được lệnh cất cánh. Và anh em nói ngày mai thì hãng hàng không Corona sẽ đưa một máy bay với màu sơn mới của họ. Đây là nhận diện thương hiệu mới luôn nha mọi người, sẽ đến ở sân bay Tân Sơn Nhất, và lúc đấy thì mình sẽ cố gắng quay cho mọi người. Còn ngay phía sau đây là chiếc Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines được lệnh lên đường băng 25 trái, nhưng mà chưa được cất cánh đâu mọi người, phải chờ một chiếc máy bay khác từ sân bay Nội Bài về đến sân bay Tân Sơn Nhất đã thì mấy chiếc máy bay này mới được cất cánh ấy. Và ngay sau đây là một chiếc máy bay khác, cũng là Boeing 787-10 Dreamliner của Vietnam Airlines. Chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh.
và chặng bay nội bài đến sân bay Tân Sơn Nhất và ngược lại được xếp là một trong 10 chặng bay nội địa đông đúc nhất thế giới mọi người. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã hạ cánh rồi, thì đường băng 25 trái chiếc Boeing 7879 Dreamliner được lệnh cất cánh. Và hiện tại thì rất là tiếc là dòng máy bay Boeing 787 Dreamliner của Vietnam Airlines thì chưa được trang bị Internet, chỉ có trang bị trên những dòng máy bay Airbus A350-900 thôi. Đây là một điều khá là đáng tiếc và hy vọng sắp tới đây thì hãng hàng không sẽ triển khai trên tất cả các máy bay luôn. Còn quay trở lại đường băng 25 trái thì chúng ta có một chiếc Airbus A320 của Brunei. Và chiếc máy bay này thì có sticker kỷ niệm 50 năm thành lập của hãng hàng không này. Và bây giờ chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và chiếc máy bay này là không phải ngày nào cũng tới đâu, nó hình như xen kẽ các ngày thì hãng không này mới đưa máy bay tới, và thường là dòng máy bay Airbus A320 sau đó thì sẽ nối chuyến đi các sân bay khác. Nhưng mà bây giờ thì chiếc máy bay này sẽ phải dừng chờ để chờ một chiếc máy bay khác từ Tiểu Vương quốc Ả Rập tới, và chiếc Airbus A350-900 của Emirates đang bước vào hạ cánh. Đây là một trong những chiếc máy bay khá là mới của hãng không Emirates, và đặc biệt hơn là Việt Nam chúng ta thì đang được hãng không này ưu ái rất là nhiều, sử dụng những dòng máy bay mới nhận luôn nha mọi người, tới và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ chiếc máy bay Airbus A350-900 của Emirates hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và những chiếc máy bay này của Emirates là chưa được 1 năm tuổi luôn mọi người, là mới nhận gần đây thôi, nhưng mà đã được đưa vào khai thác chặng bay tới sân bay Tân Sơn Nhất. Đây là cũng một tín hiệu cũng khá đáng mừng cho Việt Nam mình chúng ta. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã hạ cánh, thì đường băng 25 trái chiếc Airbus A320 Neo của Brunei được lệnh cất cánh. Và ngay sau khi chiếc Airbus A320 Neo của Brunei cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì ngay phía sau đó là một chiếc máy bay Boeing 737 được hoán cải thành chở hàng, và chiếc máy bay đến từ Trung Quốc này cũng đang bước vào hạ cánh. Và mọi người thấy không, đây là những máy bay Boeing 737 trước đây chở khách nhưng mà giờ hoán cải thành chở hàng á. Và những cái máy bay của Trung Quốc tới và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất chở hàng thì thường sẽ là ở khoảng 2 tiếng đồng hồ thôi. Còn bây giờ thì chúng ta có một chiếc Boeing 777-300ER của hãng không Qatar Airways. Hãng không này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay của Campuchia. Và hiện tại thì Campuchia đã sử dụng sân bay mới của mình rồi, nên thế là có dịp mình sẽ trải nghiệm. Còn quay trở lại với nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay thì hãng không Qatar Airways là một trong những hãng không thuộc liên minh One World như mọi người, một trong 3 liên minh hàng không lớn nhất thế giới. Và mọi người biết không, thì liên minh hàng không One World này được thành lập năm 1999, trụ sở tại New York, Mỹ.
Slogan của họ thì trước đây thì họ rất là dài, nhưng mà slogan mới đây là Travel Break, và thành viên sáng lập là American Airlines, British Airways, Cathay Pacific và Qantas. Hiện tại thì có 13 hãng không thành viên, tính đến năm 2025 phủ sóng hơn 900 điểm đến và 170 quốc gia trên thế giới. Ưu điểm nổi bật của liên minh này là chia sẻ chương trình khách hàng thường xuyên giữa các thành viên, dịch vụ lao liên minh cho các hành khách thương gia hạng nhất, tiêu chuẩn dịch vụ cao và mạng lưới kết nối toàn cầu cũng khá là lớn. Và Cathay Airways là một trong những thành viên của liên minh hàng không oneworld này, gia nhập ngày 30 tháng 10 năm 2013. Đây là hãng không vùng vịnh đầu tiên gia nhập một liên minh toàn cầu, và Cathay Airways mang lại lợi thế lớn cho oneworld nhờ mạng lưới đường bay rất là lớn tại Trung Đông, châu Phi và Nam Á. Căn cứ chính tại sân bay quốc tế Hamad là một trong những sân bay hiện đại nhất trên thế giới, và Cathay Airways gia nhập liên minh này thì giúp oneworld mở rộng kết nối đến rất là nhiều điểm đến. Còn bây giờ thì chiếc máy bay của chúng ta với màu sơn liên minh của oneworld này đã lên đường bằng 25 trái, và chiếc máy bay được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Techno của Phnom Penh, Campuchia. Và một điều khá là thú vị, sau khi chiếc Boeing 777-300ER của Cathay Airways cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì ngay phía sau đấy là có một chiếc máy bay Boeing 737 MAX, không phải của Trung Quốc đâu nha mọi người, và chiếc máy bay này của Malaysia Airlines. Và chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Kuala Lumpur về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và hôm nay thì Malaysia lại sử dụng dòng máy bay Boeing 737 MAX tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Và Malaysia Airlines thì sử dụng dòng máy bay Boeing 737 MAX thì tới sân bay Tân Sơn Nhất cũng hiếm lắm chứ không phải nhiều, thường xuyên đâu mọi người. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải, và điều kiện thời tiết tại sân bay Tân Sơn Nhất hiện tại đang rất là bất lợi cho mọi người đi ngắm máy bay luôn. Mưa rất là lớn. Và đây, các cơn mưa đang ngang qua sân bay Tân Sơn Nhất, và dự báo mưa sẽ đến tối luôn, nên thế là mình cũng chưa biết sao nữa. Và bây giờ đây là một chiếc máy bay mới của Viettravel. Chiếc máy bay đã bị nằm ở sân bay Phú Quốc rất là lâu rồi. Bây giờ thì chiếc máy bay đã phục hồi và bay lại từ hôm qua. Chiếc máy bay đang thực hiện chặng bay từ Đà Nẵng về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và hiện tại mưa tại sân bay Tân Sơn Nhất đang làm gián đoạn các hoạt động bay tại sân bay Tân Sơn Nhất. Đó là các máy bay không thể cất và hạ cánh được tại vì điều kiện sấm sét rất là lớn và mưa và gió giật. Các máy bay thì đang phải dừng chờ tại trên các đường băng cũng như là khu vực dừng chờ bên ngoài để đợi thời tiết tốt hơn thì mới bước vào hạ cánh và cất cánh được. Và hiện tại sét đánh cũng rất là mạnh ở sân bay Tân Sơn Nhất, nên thế là mọi người chú ý nhé. Đó. Và điều kiện ở hai đầu cất và hạ cánh thì đang rất là bất lợi, nên thấy các máy bay đang phải xếp hàng dừng chờ ở đây để chờ điều kiện thời tiết tốt hơn thì các máy bay mới được lệnh cất cánh. Và mọi người lưu ý trong những ngày mưa thì mọi người nên chú ý lịch của các hãng không nhé, để xem có chuyến bay của mình có chậm hủy chuyến không. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay vào buổi tối, lúc này là gần 6 giờ tối rồi. Thì đây là một chiếc máy bay Boeing 787 của Vietnam Airlines được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và ngay sau khi chiếc này cất cánh thì sẽ là những chiếc máy bay chuyên cơ của Úc sẽ đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Ngay sau khi chiếc Boeing 787 cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Nội Bài ấy, thì đây là chiếc máy bay chuyên cơ chở bà toàn quyền Úc. Bà Sam Mothin sẽ có chuyến thăm tại thành phố Hồ Chí Minh của chúng ta. Và bây giờ thì chuyên cơ sẽ hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất trước. Đây là một trong những chiếc máy bay KC-30E. Đây là một trong những chiếc máy bay gọi là phiên bản của Airbus A330 MRTT á, gọi là máy bay tiếp nhiên liệu trên không á. Và chiếc máy bay này được hoán cải để có thể sử dụng chuyên chở các VIP. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người chú ý ở phần phía đuôi nhé, nó có một cái cần tiết nhiên liệu khá là đặc biệt đó. Và chiếc chuyên cơ này hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người thấy không, điều kiện thời tiết mưa và mù cũng khá là khó khăn trong việc quay hình chiếc máy bay này. Và điều kiện thời tiết cũng rất là bất lợi luôn. Nhưng mà trước tiên thì chúng ta sẽ quay lại với bầu trời đã, nơi chiếc C-130G Super Hercules của Úc. Và chiếc máy bay này bị chậm mất khoảng 4 đến 5 tiếng đồng hồ mọi người. Đáng lẽ nó phải tới từ 2 giờ chiều rồi, nhưng mà giờ đến gần 6:30 thì chiếc máy bay này bước vào hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này khởi hành từ sân bay Darwin của Úc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và do điều kiện là buổi tối nên thế là hình ảnh thì nó sẽ không được mượt mà và là đẹp đâu mọi người. Nên thế là mọi người chịu khó coi nhé. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang từ từ hạ cánh trong điều kiện mưa và sấm chớp. Và video đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên và mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận nhé. Và ngày mai thì khoảng 9 giờ sáng thì chiếc C-130G này sẽ xuất phát. Còn chiếc Airbus A330-300 thì sẽ là 6 giờ 35 tối. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.